Quy hoạch mở rộng đường Lã Xuân Oai mới nhất. Đường Lã Xuân Oai là một trong những tuyến đường giao thông có ý nghĩa quan trọng tại khu vực quận 9 cũ nay thuộc thành phố Thủ Đức, Hồ Chí Minh. Tuyến đường với chiều dài chỉ gần 6 km nhưng đóng vai trò huyết mạch trong lưu thông, kết nối kinh tế vùng. Sau thời gian dài đi vào sử dụng, tuyến đường đã bị hư hỏng và quá tải nên tuyến đường đã được phê duyệt nâng cấp và mở rộng. Khi dự án hoàn thiện sẽ giúp phát triển kinh tế khu vực mạnh mẽ, giải quyết bài toán di chuyển cho toàn bộ dân cư, cán bộ công nhân viên khu công nghệ cao. Tiến độ quy hoạch mở rộng đường Lã Xuân Oai tháng 7 năm 2024. Hiện tại đường Lã Xuân Oai đang trong giai đoạn xây dựng mở rộng. Cụ thể, đoạn đường từ Lê Văn Việt tới khu công nghệ cao quận 9, cư dân đang bàn giao lại mặt bằng. Tiến độ bàn giao mặt bằng khoảng 70%. Đoạn đường từ khu công nghệ cao đến ngã ba Lò Lu, cư dân đã bàn giao mặt bằng 100%. Đang thi công cống, cầu Tăng Long đang được tái khởi động lại, triển khai hoàn thiện. Vị trí đường Lã Xuân Oai quận 9 ở đâu? Đường Lã Xuân Oai nằm tại các phường Tăng Nhân Phú A, phường Long Thạnh Mỹ, phường Trường Thạnh và phường Long Trường, thành phố Thủ Đức, Hồ Chí Minh. Tuyến đường này có chiều dài 5,8 km chạy qua nhiều phường của thành phố Thủ Đức, đóng vai trò quan trọng trong kết nối giao thông vùng. Thông tin trục đường Lã Xuân Oai. Đường Lã Xuân Oai có điểm đầu dự án nằm tại km 1.5 Lê Văn Việt, trạm xăng dầu Tăng Nhân Phú, và điểm cuối của tuyến đường nằm tại số 1326 đi Nguyễn Duy Trinh. Tổng chiều dài tuyến đường Lã Xuân Oai quận 9 là khoảng 5,36 km. Đường bê tông nhựa nóng, bề rộng đường khoảng 6 m đến 7 m. Tuyến đường đi qua những phường của thành phố Thủ Đức như phường Tăng Nhân Phú A, phường Long Thạnh Mỹ, phường Trường Thạnh, kết thúc tại phường Long Trường. Kết nối giao thông tại đường Lã Xuân Oai. Đường Lã Xuân Oai quận 9 là tuyến đường huyết mạch kết nối liên thông trong khu vực, giúp những chuyên gia, kỹ thuật viên cấp cao, chuyên viên, các công nhân di chuyển từ hướng ngã tư Thủ Đức, cầu Sài Gòn, trạm 2 Suối Tiên, từ đường Nguyễn Xiển, Long Bình, dự án Vinhome Grand Park, Long Phước Long Trường, dự án MTEA MyCity. Có thể nói đây là tuyến đường quan trọng với mật độ dân cư đông đúc, tập trung nhiều trung tâm thương mại, siêu thị, khu vui chơi giải trí, nhà hàng, khu ẩm thực. Bên cạnh đó, hàng loạt những khu đô thị liền kề được hình thành tại đây như khu đô thị Đông Tăng Long, khu đô thị Tây Tăng Long, Elysian Gamuda, khu đô thị City quận 9, Vinhome Grand Park. Với lượng dân cư cực lớn, nhu cầu lưu thông qua tuyến đường rất cao. Chính bởi vậy mà đường Lã Xuân Oai cần được mở rộng nâng cấp, đảm bảo cho quá trình lưu thông của cư dân thuận tiện, thúc đẩy phát triển kinh tế khu vực. Thực trạng đường Lã Xuân Oai, thành phố Thủ Đức. Đường Lã Xuân Oai có vai trò quan trọng trong kết nối giao thông khi là cung đường lưu thông của hàng nghìn dân cư mỗi ngày, liên kết tới những tuyến đường lớn khác. Thế nhưng tuyến đường này hiện đang không đáp ứng đủ nhu cầu đi lại. Làn đường chỉ rộng 6 đến 8 m khiến tình trạng ùn ứ, tắc nghẽn xảy ra liên tục. Việc mở rộng đường Lã Xuân Oai kết hợp với kế hoạch nâng cấp mở rộng đường Lã Xuân Oai sẽ giúp cho cơ sở hạ tầng của khu vực ngày càng hoàn thiện, kết nối giao thông linh hoạt, nhanh chóng hơn. Các dự án trong khu vực cũng sẽ được rất hưởng lợi. Với việc làn đường, cầu quá nhỏ, đường Lã Xuân Oai quận 9 gần như không đáp ứng nhu cầu phát triển xã hội hóa, khiến cho khu vực này thường xuyên kẹt xe, mặt đường bị xuống cấp. Theo ghi nhận, mặt đường Lã Xuân Oai đã bị hư hỏng nghiêm trọng và có nhiều ổ gà, ổ voi khiến người dân di chuyển cực kỳ khó khăn. Đặc biệt trong những ngày mưa thì việc đi lại càng vất vả hơn. Tại thời điểm tan tầm, hàng loạt những phương tiện phải nối dài vì tắc đường, không thể di chuyển được. Chưa kể đến số lượng xe to đi lại liên tục cũng khiến mặt đường nhanh bị hư hỏng hơn. Quy hoạch mở rộng đường Lã Xuân Oai. Dự án nâng cấp và mở rộng đường Lã Xuân Oai quận 9 đã chính thức có quyết định phê duyệt dự án đầu tư theo quyết định số 652 QĐ SGT-VT ngày 1 tháng 2 năm 2019 với mức đầu tư lên đến 502 tỷ 254 triệu Việt Nam đồng. Dự án nâng cấp và mở rộng đường Lã Xuân Oai Q9 sẽ thực hiện từ đoạn đầu khúc giao với đường Lã Xuân Oai cho tới đường Nguyễn Duy Trinh. Theo đó, dự án này sẽ do Ban Quản lý Đầu tư Xây dựng Công trình quận 9 làm chủ đầu tư. Thời điểm hiện tại, Công ty Cổ phần Tư vấn Xây dựng Thương mại Bửu Thành đang tiến hành những thủ tục mời thầu. Hy vọng sẽ sớm khởi công mở rộng đường Lã Xuân Oai để tăng cường kết nối giao thông khu vực. Dự kiến cải tạo đường Lã Xuân Oai. Tuyến đường Lã Xuân Oai được lên kế hoạch cải tạo, nâng cấp, sửa sang lại mặt đường để phục vụ cho việc lưu thông, di chuyển, đi lại của người dân. Theo đó, mặt đường Lã Xuân Oai sẽ được làm phẳng, san lấp ổ gà, ổ voi để việc đi lại thuận tiện hơn. Bên cạnh đó, mặt đường cũng có kế hoạch mở rộng,
để đảm bảo hạn chế tình trạng ùn tắc giao thông. Ngoài ra, tuyến đường cũng dự kiến xây dựng mới bó vỉa hè cây xanh, hệ thống chiếu sáng đúng quy hoạch. Hiện tại từ km 01.3, đoạn trường tiểu học Trương Văn Thành đã được nâng cấp xây dựng. Từ trường tiểu học Trương Văn Thành tới tuyến đường D2 khu công nghệ cao chưa được bố trí vốn. Quy hoạch nâng cấp, mở rộng đường Lã Xuân Oai năm 2017, dự án mở rộng đường Lã Xuân Oai quận 9 đã chính thức được phê duyệt 2.689 km đoạn đầu đường Lê Văn Việt và điểm cuối dự án giao với đường D2 khu công nghệ cao. Đây là nhóm dự án B và thuộc loại công trình đường trong đô thị, cấp công trình cấp 3. Đoạn 1 từ km 0 tới 446.16, mặt cắt ngang đường rộng 22 m, trong đó bao gồm nút giao với đường Lê Văn Việt. Đoạn 2 từ km 446.16 tới km 2 2.689 m, lộ giới đường Lã Xuân Oai rộng khoảng 30 m theo quy hoạch. Đoạn hẻm 80 xây cửa xả thoát nước mở rộng khoảng 6 m theo quy hoạch. Chiều dài hẻm là khoảng 120,81 m, xây dựng hệ thống thoát nước theo đúng quy hoạch, xây dựng mới bó vỉa hè cây xanh, xây dựng hệ thống chiếu sáng đúng quy hoạch. Đoạn từ km 2689 đường D2 kết thúc tại điểm km 5+8 giao đường Nguyễn Duy Trinh. Phần đường đoạn này hiện nay vẫn chưa có thông tin triển khai chính thức. Phần cầu Đông Tăng Long đang được xây dựng mới, dự kiến hoàn thành 2024. Đường Lã Xuân Oai không phải là tuyến đường dài, nhưng tình trạng ùn tắc thường xuyên xảy ra. Nếu dự án mở rộng đường Lã Xuân Oai quận 9 sớm được khởi công sẽ giảm thiểu tình trạng ách tắc giao thông và giúp phát triển kinh tế vùng, kinh tế doanh nghiệp, khu công nghiệp tại khu công nghệ cao. Quy hoạch đường Lã Xuân Oai nối dài. Đường Lã Xuân Oai nối dài cũng được triển khai và xây dựng để tăng cường kết nối liền mạch, phục vụ cho việc lưu thông di chuyển cũng như tăng khả năng liên kết vùng. Đường Lò Lu dài khoảng 2 km, là tuyến đường nhánh kết nối với các trục đường quan trọng của TP. Thủ Đức là Nguyễn Xiển, Nguyễn Duy Trinh, Lã Xuân Oai, khu vực cầu Tăng Long. Đây cũng là khu vực kết nối với khu công nghệ cao, thành phố Thủ Đức. Hiện nay, người dân trên tuyến đường này đang bàn giao mặt bằng cho nhà nước xây dựng, mở rộng đường Lò Lu. Theo Ban Bồi thường giải phóng mặt bằng TP Thủ Đức, nhiều tháng nay, Ban đã tích cực vận động người dân ở đường Lò Lu nhận tiền bồi thường, bàn giao mặt bằng để sớm triển khai dự án. Dự kiến trong tháng 7 sẽ bàn giao mặt bằng cho Ban quản lý dự án thi công dự án. Theo kế hoạch, dự án đường sẽ được mở rộng lên 30 m, hiện tại 6 m với tổng mức đầu tư 755 tỷ đồng. Đoạn 1 từ đường Lã Xuân Oai đến dự án xây mới cầu lắp, cầu chùm chụp. Hiện dự án chưa có mặt bằng nên chưa thể tổ chức thi công. Đoạn 2 từ cuối dự án xây mới cầu lắp, cầu chùm chụp đến Nguyễn Xiển. Gói thầu này đã có đơn vị thi công, hiện đang chờ mặt bằng để thi công cuốn chiếu. Hiện Ban quản lý dự án đang trình Sở Giao thông Vận tải thành phố phê duyệt lựa chọn nhà thầu. Dự kiến quý 3 năm 2024 sẽ tổ chức đấu thầu lựa chọn đơn vị thi công. Đến quý 4 năm 2024 sẽ khởi công dự án mở rộng đường Lò Lu theo đúng quy hoạch. Nhiều năm nay, mật độ dân cư trên đường Lò Lu đông đúc, hạ tầng kết nối không kịp đáp ứng, thường xuyên xuống cấp. Tuyến đường này xuất hiện nhiều ổ voi, ổ gà, khiến nhiều người dân đi lại khó khăn. Theo đó, việc nâng cấp, mở rộng là cần thiết.